Em xin chào các anh chị nha. Hôm nay em sẽ chia sẻ với anh chị về cái vấn đề là những anh chị mà mới bước chân vào cái thị trường đầu tư forex thì các anh chị có nên là copy lệnh hay không? Có nghĩa là chúng ta sẽ copy lệnh của những cái nhà đầu tư mà người ta có kinh nghiệm lâu năm rồi hay không? Thì hôm nay em sẽ hướng dẫn anh chị là trên một cái ứng dụng đó chính là Bitnet. Anh chị nên Google lại các anh chị tải về nha, Bitnet. Các anh chị nhập giúp em là Bitnet. Trading. Và nó sẽ ra như thế này nè. Anh chị nhập vào và anh chị tải về cho em Bitnet Social Trading. Sau đó các anh chị đăng nhập vào tài khoản, đăng nhập vào bằng Gmail và mật khẩu mà các anh chị đã đăng ký ở sàn Bitnet. Ở đây em muốn nói là khi các anh chị muốn đầu tư theo cái kiểu là copy lệnh, có nghĩa là sao chép những cái lệnh giao dịch của nhà đầu tư lâu năm rồi, có kinh nghiệm rồi. Nhưng mà ở đây em muốn nói là khi chúng ta nhìn vào một cái người nói chung là một cái nhà giao dịch như thế này thì không thể nào mà chúng ta biết được là họ giao dịch bao nhiêu năm rồi và họ đã có lợi nhuận trong thị trường này hay chưa, thì chúng ta không thể nào biết được. Và cái ưu điểm của cái vấn đề mà sao chép lệnh, copy lệnh forex á, cái ưu điểm của nó là các anh chị bận công việc đi làm hoặc là không có thời gian thì chúng ta có thể sao chép và chúng ta không có mất quá nhiều thời gian. Có nghĩa là nhà đầu tư người ta giao dịch, người ta đi lệnh nào thì trong tài khoản chúng ta sẽ theo lệnh đó, và theo cái số vốn của chúng ta phân bổ theo cái số vốn của nhà đầu tư. Có nghĩa là nhà đầu tư có một tài khoản của người ta 1.000 đô, người ta đi lệnh là 0,1 lót một lệnh đi, thì tài khoản mình có 100 đô thôi, thì cái lệnh của chúng ta đi sẽ là 0,01. Nó sẽ chia ra theo vốn của nhà đầu tư hết, cho nên là chúng ta yên tâm. Đó là cái ưu điểm thứ nhất. Cái ưu điểm thứ hai là chúng ta không có mất nhiều thời gian để mà chúng ta ra vào lệnh ở trên phần mềm MetaTrader 4 và MetaTrader 5. Nhưng mà nó đổi lại một cái gì nó cũng có cái ưu điểm và cái nhược điểm của nó hết. Nhược điểm ở đây á là nói chung là thị trường này là đảm bảo là phải có rủi ro rồi. Khi chúng ta đầu tư là phải có rủi ro và lợi nhuận. Lợi nhuận cao thì rủi ro cũng cao, mà lợi nhuận thấp thì rủi ro thấp. Em khuyên là khi anh chị vào cái ứng dụng này để mà chúng ta sao chép copy của một cái nhà chiến lược nào đó, thì thứ nhất á, các anh chị phải tìm cho em là cái điểm rủi ro của nhà giao dịch này là bao nhiêu. Ở đây thì cái điểm rủi ro là 9/10. Vậy là đây là cái điểm rủi ro là cao rồi. Rủi ro cao là có gì là tài khoản của anh chị sẽ bài đó, có nghĩa là rất là dễ cháy đó. Mức lợi nhuận là 178%. 178% là trong tổng cộng những cái tháng này mà nhà giao dịch này đã giao dịch được, chứ không phải là một tháng là được 170 mấy %. Tháng 4 thì được là 52,86%. Tháng thứ 5 thì được là 78%. Tháng thứ 6 thì được là âm 34%, tài khoản đi xuống. Và tháng 7 vừa rồi thì được 54%. Thì tổng kết lại là được 100 mấy %. Ha. Rồi, em muốn nói thứ hai nữa. Khi các anh chị chọn sao chép nhà giao dịch thì các anh chị chỉ nên để một cái số tiền nhỏ thôi.
một cái số tiền mà anh chị có thể mắc, và chúng ta chấp nhận rủi ro cao, đầu tư vào một cái nhà chiến lược nào đó. Chúng ta tìm lên đây nè, tìm trên đây giúp em nè, cái nhà chiến lược nào mà có cái mức lợi nhuận cao nhất thì các anh chị tìm giúp em nha. Đây nè, lợi nhuận cao nhất 3 tháng nè, 4.176%. Ví dụ vậy, các anh chị đặt cược vô đây 100 đô, các anh chị có thể mắc. Mà khi ví dụ hên rồi thì 100 đô nó có thể nhân lên bao nhiêu phần trăm đó. Ví dụ 100% thì các anh chị sẽ có 200 đô, mà ở đây nhân lên 4.000%. Thì các anh chị sẽ có bao nhiêu đô. Ví dụ như vậy, chúng ta chấp nhận rủi ro. Một là tôi mắc 100 đô đó trong vòng mấy tháng đó. Hai là tôi sẽ nhân cái tài khoản của tôi lên theo cái nhà chiến lược này là 4.000%, 2.000% trong vòng bao nhiêu tháng đó. Nhưng mà cái mức độ rủi ro nó cao, là các anh chị phải chấp nhận được là cháy cái tài khoản 100 đô đó. Em khuyên là chúng ta sao chép lệnh của nhà giao dịch, thì các anh chị không nên là chúng ta nạp vào số tiền lớn để mà chúng ta theo nhà giao dịch. Tại vì nó có thể là mắc bất cứ lúc nào, chúng ta không biết được. Thị trường tài chính rất là rủi ro, cho nên là chúng ta là giao dịch theo số lớn, số vốn lớn mà copy nhà chiến lược nữa, thì rõ ràng là chúng ta sẽ rất là rủi ro cho chúng ta. Cho nên em khuyên là một số tiền nhỏ thôi có thể mắc, hên thì sẽ nhân lên ít mấy lần tài khoản, xui thì mắc hết thôi, không có gì hết. Đó, thứ nhất là em nói về cái điểm rủi ro nha. 9/10 là điểm rủi ro cao nè, mức lợi nhuận cao nè. Rồi 30% hoa hồng ở đây có nghĩa là sao? 30% hoa hồng ở đây có nghĩa là khi các anh chị, ví dụ anh chị đầu tư vào cái nhà chiến lược đó là 100 đô la. Sau khi 1 tháng các anh chị không sao chép nhà chiến lược đó nữa, các anh chị đóng cái sao chép lại, và nhà chiến lược này giao dịch được là lợi nhuận là 20%, là 20 đô la. Thì các anh chị lấy cái số lợi nhuận đó, 20 đô la đó, và các anh chị chia cho người ta 30% của 20 đô la. Vậy em nói 10 đô la đi cho dễ hiểu nha. 10 đô la thì các anh chị chia cho người ta 30%, thì là 3 đô. 3 đô la cho người ta, còn lại là 70% thì các anh chị giữ. Hiểu chưa? Mức hoa hồng. Rồi, ở đây là bao nhiêu nhà đầu tư đang theo cái nhà chiến lược này nè, và mức đòn bẩy cái nhà chiến lược này sử dụng, tài sản của nhà chiến lược này hiện đang có. Rồi các anh chị muốn xem thống kê hàng tháng giao dịch bao nhiêu, lợi nhuận bao nhiêu %, thì các anh chị vào cái mục thống kê. Các anh chị muốn biết là họ đang mở cái lệnh giao dịch nào thì các anh chị vào lệnh giao dịch. Lệnh mở đây là không có, và lịch sử là các anh chị coi người ta giao dịch như thế nào. Đó. Cái lệnh xanh nó nhiều hơn cái lệnh đỏ hay không, và chúng ta có nên theo hay không. Được chưa? Đó. Ví dụ các anh chị không copy lệnh, các anh chị vào xem cái lệnh mở, ví dụ nhà đầu tư này có đang vào lệnh thì nó sẽ hiện ở đây, là chúng ta biết được nhà đầu tư đó đang vào lệnh gì luôn. Rồi, em muốn nói bao nhiêu đó đó chính là về hoa hồng và mức rủi ro. Rồi, nó lại có một cái nhược điểm nữa, đó là gì biết không? Là khi các anh chị sao chép nhà chiến lược, họ có lợi nhuận thì mình phải chia cái phần trăm hoa hồng cho họ. Nếu như họ cháy tài khoản thì họ có đền cái tài khoản đó cho mình hay không? Bao nhiêu phần trăm hay không? Không. Đó là cái nhược điểm của cái việc mà sao chép copy lệnh của nhà chiến lược. Có lợi nhuận thì mình chia cho họ ăn. Nhưng khi mà họ cháy tài khoản, họ làm cháy cái tài khoản của mình, có nghĩa là tài khoản của họ cháy thì tài khoản của mình cháy luôn, không còn đồng nào hết trơn thì hai bên mắc hết trơn nó không có chịu một cái phần rủi ro nào cho mình hết trơn thì đó là cái nhược điểm. Một cái nhược điểm nữa là các anh chị có ý định là chúng ta muốn sau này có một cái cuộc sống tốt đẹp hơn và
tự do hơn, tự do về thời gian và không gian, nghĩa là chúng ta làm việc bất cứ đâu, chúng ta ngồi ở đâu chúng ta cũng chay được hết. Thì em khuyên là các anh chị nên học tập và rèn luyện để mà đặc biệt là rèn luyện ở những cái khung thời gian dài, từ khung H1 trở lên, không nên chay ở khung M5, M15 hay gì đó ha, để mà chúng ta rút kết ra được những cái kinh nghiệm để mà sau này chúng ta đầu tư thành công hơn. Còn nếu như mình sao chép theo nhà giao dịch này thì chúng ta không có một cái kinh nghiệm, một cái kiến thức gì trong thị trường hết. Chúng ta phải học hỏi và chúng ta phải thực hành để mà chúng ta rút kết ra những cái kinh nghiệm nha, để mà trong cái thị trường đầu tư Forex này, để mà chúng ta có thể thành công sau này, thành công mau và có thể kiếm tiền được từ thị trường này nhanh hơn so với cái việc là chúng ta sao chép lệnh giao dịch. Và em khuyên rồi, sao chép lệnh giao dịch của nhà chiến lược, chúng ta không biết họ là ai hết, chúng ta chỉ biết những cái con số họ chay ở trên đây thôi, và không biết là họ có giỏi hay không, bao nhiêu năm kinh nghiệm rồi, họ đã kiếm được lợi nhuận trong thị trường này nhiều hay chưa. Em khuyên anh chị là khi các anh chị có ý định đó là sao chép copy lệnh thì các anh chị nên để một cái số tiền ít thôi, một cái số tiền mà các anh chị có thể mắc ha. Em khuyên rồi đó, không nên là đi vay ngân hàng hay cái gì là thảy vô đây để cho người ta đầu tư nha, lỡ cháy tài khoản tới lúc đó là lấy tiền đâu mà trả ha. Rồi đây lịch sử nè, thí dụ em cho lịch sử nè, hên thì ít mấy lần tài khoản, còn xui một cái đầu tư vô cái nhà chiến lược mà họ không có kinh nghiệm giao dịch đó, họ nói chung là họ khi họ gấp lệnh đó liên tục đó rồi tài khoản cháy liền ha. Em cho xem lịch sử nè, đó em cho xem lịch sử nha. Đầu tư vô là 322 đô la và kết quả là bị âm ếch 231 đô la, nghĩa là cái này là em tự cắt luôn ha. Tại vì các bạn khi các anh chị theo dõi lệnh, khi chúng ta đăng ký sao chép nhà đầu tư, các chị hàng ngày các anh chị sẽ theo dõi cái tài khoản chúng ta như thế nào, xem coi nó đi mất 50% hay chưa, hay là 20% hay chưa là chúng ta cắt được rồi. Đừng có để mà như em nha, tới là 71% tài khoản rồi, thì lúc đó em mới bắt đầu em ngừng sao chép của nhà chiến lược này nữa, để là mong một vài ngày nữa là nó cháy luôn rồi đó. Em chú ý nha, đó rồi lịch sử giao dịch các anh chị có thể kiểm tra ở dưới đây ha, em lưu ý đó. Này nói chung là em khuyên là khi các anh chị đầu tư vào nhà chiến lược thì các anh chị đầu tư một cái số tiền ít thôi ha. Rồi cái video sau á, em sẽ nói về cái con robot mà em đã test ở những cái video trước đó cho các anh chị biết. Đây là con robot này nè, đợi em chút xíu, cái con robot này nè, cái con robot mà ở trên cái kênh này bán nè, Forex Signal nè, đây nè, lợi nhuận nè, là cái con robot nó chỉ cáp lên một mình EU thôi, và lợi nhuận nó như thế này nè. Lúc đó em mua là 99 đô la, nó đòi là 142 đô la, nhưng mà em trả là 99 đô la. Thì hôm sau em sẽ chia sẻ về cái con robot này là nó có lợi nhuận hay không, và cái người mà bán cái con robot này họ có chia sẻ thật lòng hay không nha. Là cáp link cái cặp là EU đó, Euro USD đó, là cáp link một cái cặp này duy nhất thôi. Và video sau em sẽ chia sẻ về cái con bot này. Video này cũng hơi dài rồi. Em chào tất cả các anh chị nha. Chúc các anh chị có nhiều kiến thức để mà chúng ta đầu tư tốt trong cái thị trường tài chính Forex này. Bye bye các anh chị.